In the early morning light, while Lily's dad was diligently feeding the baby goats in their familiar wooden pen, Lily, the clever little monkey, in an adorable red and white outfit, began her patrol of the garden. Lily ran and played joyfully across the lush green grass, her sparkling eyes searching for something mysterious. After a bit of scampering around, she plopped down by the fish pond, gazing wistfully at the swimming fish, feeling a little restless because she couldn't see her dad. Deciding to explore on her own, Lily followed the wooden fence to the vegetable patch. Her sharp eyes suddenly fixated on a large, round, golden pumpkin nestled among the green leaves. "Wonderful! A treasure!" Lily exclaimed in her mind. She immediately set to harvesting, using all her might to roll the giant pumpkin. While escorting her treasure home, an unexpected situation occurred. A small, seemingly harmless hole became a formidable obstacle. Thump! The pumpkin rolled straight into the hole, getting stuck as if on purpose. Lily panicked, trying every trick she could think of, pushing, pulling, and even attempting to lift it. She scrambled in all sorts of comical positions, breaking into a sweat, but the pumpkin remained stubbornly unmoved. "Oh no, my treasure," Lily lamented silently. Disappointed but not defeated, Lily thought of her dad. She moved quickly, dashing through a path shaded by banana trees, and ran straight to where her dad was feeding the goats. "Dad! Dad!" Làm gì đây? Làm gì kéo qua đây hả? Lily cried out, tugging at his shirt repeatedly. Kéo ai đâu Ly? Hả? Thôi đi nào. Understanding his little daughter's urgency, Lily's dad smiled and followed her. Đâu? Đi chỗ nào? Rồi, con đi trước dẫn đường đi. Đi trước dẫn đường đi. Đi đi. Dẫn đường đi con. Ly đi đâu đây? Đi chậm chậm thôi, chờ bố đi với nào. When they arrived, he saw the pumpkin stuck in the hole and Lily's pleading face, and he chuckled softly. Rơi bí trước đây đúng không? Cần ba giúp đúng không? Hả? Không lấy đến được à? Có thử lấy cho nào. Đúng rồi, không lấy đến được nè. Và ba đây giúp đúng không? Đi giỏi quá. Phải biết kêu người đi giúp nhá. Lúc nào mà khó khăn quá thì kêu giúp đi chưa? Nhá. Đi giỏi lắm. Nè, con cầm lên này, bê lên, con bê lên này này. Nè. He gently reached down and lifted the pumpkin out of the hole with ease. Amazing! Dad is a superhero. Lily cheered with delight, hugging the pumpkin tightly and heading home with her dad. Thích món gì nào? Ra đây, Ly ra đây. Đi đây nào, đi đứng nào. Thích món gì nào? Làm cái gì tí cho Ly nhé. Nhé. Được không? Đi nào. Đi nè. Đây đây đây. Đi con Ly. Back in the kitchen, the atmosphere became warm and filled with laughter. Đó, con mở thế này. Chua cha. Bí ngon quá. Đây là mở đây. Sao? Sao? Cho xem này. Được không? Thơm hả? Rồi, con ngồi yên này, con ngồi yên này. Con bỏ rác cho ba nhé. Con bỏ ra cho ba kia cho ba nhé. Đó, con bỏ đây kìa. Cái này bỏ này ra đây này. Đúng rồi đấy. Đây nữa. Đấy. Đúng rồi, đây nữa con, bỏ lên kia đi con. Đây nữa. Đấy, cục bếp giỏi quá nhỉ. Đúng rồi. Cô nào cục bếp giỏi quá ha. Đây nữa. Đây nữa. Đây nữa Ly. Đây nữa nè. Đây nữa Ly. Rồi, xong rồi. Bây giờ mình bỏ đây ha. Cái này mà bỏ riêng nha bên. Giờ cắt xong mình bỏ đây mình luộc nhá. Nhá. Lật tay nhá.
Lily's dad skillfully cut the pumpkin into small, bite-sized pieces. Đây, con bỏ vào rổ này. Lily excitedly helped her dad put the pieces into a basket. Kìa, kìa, đây kìa. Để bà giúp cho. Chơi quá hả? Chơi quá hả? Đây nữa. Đây nữa. Đây nữa đi. Đây nữa. Giỏi quá, để bà đi rửa nha. Rửa sạch nha. And together, they washed them under the cool tap water. Rồi. Qua đây nè, kéo lên. Rồi. Trời ơi, đây này đó. Cái này bỏ đây. Cái này nè. Đúng rồi, đây nữa. Bỏ đây nè, con bỏ đi. Afterward, the bright yellow pumpkin pieces were neatly arranged in a steamer, and the stove was lit, signaling that a delicious meal was on its way. Bây giờ mình luộc cái này nhá. Thấy chưa? Cho nước vào luộc nhá. Đây là nước này. Đây nè. Đây. Bà luộc cho đi xem nhá. Con đứng đây cẩn thận xem cẩn nhá. Đấy, được rồi. Rồi, chờ thôi. While waiting for the pumpkin to cook, the dad and daughter returned to the goat pen. The dad carefully peeled the pumpkin, feeding the fresh peels to the baby goats. Ngồi đó nhá. Đủ ly lát trong kia nhá. Này dê. Dê chưa? Đấy, dê đó. Đó. Tí nữa ba cho ly sữa nhé. Được chưa? Lily happily ran around, playing with the goats. Ôi dồi, ngon thế. Giòn nhỉ. Cắt rồi đi nhỉ. Đi nào ha. After feeding the goats and returning home, the two continued their kitchen work. The steamed pumpkin was cooked and fragrant. Đi vào đây nè. Đúng rồi. Lấy cái này ra nhé. Con ngồi kia đi. Nóng đấy. Thấy chưa, nóng đấy. Nóng đấy. Con ngồi đấy nhé, ngồi đây. Ngủ ăn nhé, ngủ ăn. Nào, ăn à. Im nhé. Chờ đi. Nóng đấy. Lily's dad took it out and placed it in a bowl, while Lily enthusiastically mashed it with a spoon, creating a smooth mixture. Nóng đấy con. Đây này. Con biết luôn hả? Trời, biết luôn hả? Đây này. Đấy. Đây, nghiền đây ra nhé. Nghiền đây ra. Thấy không? Nghiền đây ra nhé. Thấy nghiền không? Đúng rồi. Này, nghiền ra này. Đây, cầm đây, cầm đây. Đó. Chỉ lên nghiền nhé. Đây nữa, nghiền đây nữa. Đây. Đúng rồi, mình đánh cho nó mềm nữa nha. Ngon quá hả? Lily, lấy cho ba hộp bột đi. Lấy hộp bột, đi trên đây lấy hộp bột. Đúng rồi, ngọt đấy. Ui dồi, đổ luôn đấy vậy. Đây. Ở đây nha. Then, her dad added some flour. Thấy chưa? Thêm miếng nữa đi nhỉ. Rồi. Đấy, Ly giỏi đấy, Ly biết nghiền rồi đấy. Để đánh cái này chung với hộp bột nha. Đánh bột cùng nha. Bột nó quyện vào cái bí đấy Ly nhé. Nó mới ngon nhá. Lát nữa mình hấp nó thành cái bánh ngon nhé. Có cái nào mình làm bột không Ly nhỉ?
mực đăng không nhỉ? Đúng rồi. Nó còn nóng quá liệt. Nóng quá, chứ không là ba bỏ ra ngoài nhào nhé. Bây giờ mình đổ đây mình nhào với Lily nhé, nhào nó đều nhé. Đây này. Đâu, cái tay Lily đâu? Cái tay đây. Đây. Rồi, cái bỏ lên đây đi. Thấy chưa? Nó dính chưa? Đưa tay cho bà. Đây nè. Nè, bắt đầu ra đây Linh. Thấy không? Cho thêm tí bột nhé. Mình trộn cho đều, lát mình hấp nó mới ngon đi nhá. Thêm bột mình nhào nặn nhá. Làm thành cái bánh ngon ha. Rồi xong rồi, vào đây. Dẫn lượt nhào nặn. Ôi, thấy Ly không? Thấy trời mưa không Ly? Nhà làm bánh là đúng rồi đấy Ly nhá. Này, này cái nhà bột nhé, bà chỉ Ly nhà bột nhá. Đó. And together, Đó, mình they xoay kneaded đây it nhá, xoay đây skillfully, này. Đó, forming đúng rồi. lovely little pumpkin cakes. Đúng rồi, đó. Nha. Đấy là bột Ly nhá. Đây này. Đó, xoay tay với nhau, xoay tay với nhau. Đây của Ly nhá, Ly nhào cái này đi. Bỏ chân xuống con, nhào cái này đi. Không phải đâu. Đúng rồi, cầm này. Được chưa? Đúng rồi. Xoay tay với nhau, xoay tay với nhau. Xoay tay với nhau, xoay tay với nhau. Đây, vào đây nhá. Đây, vào đây. Đúng rồi. Đúng rồi. Đấy, có thấy mưa không kìa? Đang mưa kìa, thấy chưa? Đi nhá, đi nhặt này đi. Rồi, vào đây đi. Không phải đâu. The pumpkin cakes were cut into small pieces and placed in the steamer once more. Đây nữa. Đúng rồi, có bỏ đi, có bỏ xuống. Đúng rồi, giỏi. Đây nữa này Ly nè. Đúng rồi. Đây nữa này Ly nè. Đúng rồi, giỏi. Rồi, để bà xếp nha, bà xếp cho nó gọn gàng lại nha. Đây, xếp vào đây cho gọn nhá. Được chưa? Đi qua đây. Cầm lên này. Tay kia đây. Đây. Đúng rồi. Đi nào. Đi nào. Đây. Rồi. Bấm điện nhá. Đó. Rồi. Nào. Đâu rồi? Sao tắt rồi? Đúng đó. Đây. Tôi qua xe nào, đây này. Đứng đi. Rồi, xong rồi. Yeah. Rồi, để bật đi nha. Cái điện chắc nhé. Rồi. Thơm quá ha.
Bánh này nha. Ui cha. When the cakes were cooked, filling the air with the sweet scent of pumpkin and flour, her dad carefully cut them into bite-sized pieces for Lily. Bánh Lily nha. Ra ghế ngồi đi. Đi ra ghế đi. Chị đẹp nha. Nóng ấy. Nóng ấy, từ từ. She ate them happily, her eyes shining with joy. Cái thôi, một cái thôi. Cái thôi. Đúng rồi. Đấy. Không ha. Cho thử miếng nha. Nha. Ngon đấy. Thiếu tí vị thơm nhỉ, trái cây nhỉ. After her snack of pumpkin cakes, Lily's dad brought out a glass of warm pumpkin milk, also made from the very treasure Lily had found. Đi nha, ở đây. Đúng rồi. Đúng rồi, hút đi. Đúng rồi. Wow. Chà, quá ngon đi ha. Xin được không? Thêm nha. Đúng rồi. Đó. While sipping her nutritious drink, Lily obediently sat at the table to do her lessons. Afterward, she was allowed to relax by watching her favorite cartoons, ending a dynamic and joyful morning. As evening fell, Lily's dad went to the market. Dad. Not long after, the familiar sound of his motorbike echoed from the gate. Lily let out a happy cheer and ran out swiftly to greet him. Làm cho Ly ăn nè. Her dad Đây, returned con. with large and small bags Giờ Ly filled biết to làm đồ the ăn nhé. brim with fresh, Đi, Ly vibrant biết làm đồ ăn nào. vegetables. Đi đâu? Lên đi con. Lên đây đi. Lên đây. Đây, ngồi chờ bà Once nha. inside, Ngồi chờ nhé. Lily immediately transformed đây đi into này. a tiny, Đẹp không? curious inspector. Để có chuông đấy, đẹp không? Her cute little Hấp cái này nose cho Ly ăn nhé. sniffed around, Hấp cái này cho Ly ăn and her nhé. wide eyes Giờ Ly lấy explored cho bà cái rổ đi. everything in the Cái rổ. bags. There cầm were đây. plump red bell peppers Rồi, cầm that đi. looked like Đây lanterns, nha. earthy potatoes, Bây and giờ Ly cho ba especially ha. bright orange Cái này là mình ăn carrots. sống được này. Còn cái kia mình hấp nha. The small kitchen once again became the private stage for the dad and daughter. Cẩn thận cái tay Lily's ha. dad, with infinite patience, Rồi, cái này began đây. the preparation. He handed Lily a bell pepper for her to help wash.
Lily had fun playing with the Cái này bỏ đi water, nha. splashing it everywhere, Cái hạt này không ăn but được nha. eventually completed her task and returned the sparkling Cái clean nào? pepper Cắt to cái her này nha. dad. He skillfully diced the pepper nào. into neat Con bỏ đi ngoài squares, đi. and Lily was given Đúng the rồi. important job of putting them Đây này. into a pretty basket. Đúng rồi. Đây nữa đi. Giỏi lắm. Đây nữa đi. Đúng rồi. Đây. Đây nữa. Đây nữa. Cảm ơn nha. Ăn tay ngon nha. Ăn lắm đúng không? Ăn cái này nó bỏ đây. Next were the potatoes. Sơ sơ đi ha. Her dad peeled them swiftly, the thin brown skins falling like ribbons. Đổ rác nha. Giỏi. Cảm ơn Ly Lily nha. watched Rồi. intently, then helped by placing the diced Đây. potatoes into a bowl of water to keep them from browning. Cảm ơn Ly nha. Đây Ly. Giỏi quá. Đây nữa Ly. Cái giúp luôn đấy. Rồi cảm ơn đấy. Đây này. Đây nữa Ly. Đây nữa này. Đây nữa Ly. Đây nữa Ly. Đây nữa Ly. Rồi cảm ơn Ly. Hôm qua đi ngồi đi. Giỏi lắm. Giỏi quá. Từ từ để ba cắt nha. Cắt cái đẹp ha. Đây coi. Đúng rồi, giỏi. Đây coi. Đây nữa. Giỏi, đây nữa. Giỏi. Giờ mình lấy cà rốt nha. Cái này bỏ đây ha, bỏ đây này. Đó. But the most special performance was the Đây. transformation of the carrot. Để tôi bỏ sơ sơ cái vỏ đi ăn cho nó ngon nhé Linh nha. Tạo hình nha. Đấy. Rồi. Các lại hình dáng đẹp đẹp xíu ha. Cho Linh ăn thì ngon Under quá her cả nhà. dad's skillful hands, the plain carrot was gradually trimmed and carved, turning into beautiful five-petaled Đấy, đi bỏ flowers. kia đi. Lily sat rồi. beside him, her wide eyes not blinking Bỏ once, kia đi coi. her mouth agape in admiration. It was as if she were watching a magic show. Đây nữa này. Đấy. Đúng rồi. Đấy. Đó. Đúng rồi Ly. Bỏ vô đi. Rồi. Được rồi. Giờ đi rửa nhé, để rửa sạch nhé. Được chưa? Rửa cho sạch đi cho Ly. Đi, cẩn nha. Rồi. Bây giờ vào sạch đi. Cho Ly nhé, một ít ha. Nó xem nào. Ô Lily, vào đây nào. Lily, lấy cho ba bơi con. Mở tủ lấy ba bơi nhé. Rồi, cảm ơn Ly nhé. Đến đây ngồi nè. Trời, đi giỏi quá. Cảm ơn nhé. Để ba xào với cho Ly When một ít everything nha. was ready, her dad placed a pan on the stove. Đó, xào một ít cái này ăn nhé. Thấy chưa? Qua đây xem này, qua đây ngồi xem, qua đây. Ngồi xem nhé. Đây, qua đây này cho đi xem ha. Trời ơi, ha. Này thơm lắm. A cheerful sizzle was heard as a small pat of butter was dropped in, melting and releasing a rich aroma. Rồi, để lại ha. He quickly added the vegetables to the pan, the spatula in his hand, moving like the baton of a conductor, directing a symphony of colors and sounds. Rồi đi nè.
Thấy không? Miếng kem này. Miếng kem này. Đó. Lily stood beside him, standing on her tiptoes to get a better view, occasionally inhaling the fragrant aroma that filled the kitchen. Trời ơi. Nhìn nha. Đúng rồi, mình tránh xa cái bếp ra nhé, nóng lắm ha. The food was arranged artistically on a plate. The colorful pieces of green, red, orange, and white vegetables were interspersed, with the special carrot flowers placed in the center, making the dish look like a small garden. Đi chờ tí nha. Đúng rồi, giỏi lắm. Theo cái con gà này. Rồi, phải ngoan nhá. Ha. Lily sat properly in her high chair, holding a small fork, her eager eyes fixed on the plate. Her dad served her a piece of potato, then a piece of bell pepper. Lily ate with gusto, but her favorite was still the carrot flowers. She carefully speared a flower with her fork, admired it for a moment, and then slowly brought it to her mouth to savor, her face beaming with contentment. Ly này. Đây. Đây này. Đây thẳng nha. Ui, nó cứng quá à. Ui, ngon quá à. Vào đây. Ngồi lại vào đây sữa uống nhé. Được không? Sữa đi nhé. After her belly was full from the nutritious vegetable dish, her dad brought Lily a carton of fresh milk. Con mở đi. Đây mở ống này. Đấy. Con lột ra đi, lột ra đi. Đúng rồi. À, đúng rồi. Đây này, lột đây này. Đây. Đâu rồi? Đây này. Đấy, đấy, mình lột cái này ra nhé, đó, mình lấy cái này ra. Đúng rồi. Thôi, từ từ thôi. Đúng rồi. She confidently poked the straw in and drank happily. Đấy, bây giờ mới giỏi đúng không Ly? Làm đúng rồi đấy. Đấy, từ từ thôi. Noticing a few milky traces on his daughter's lips, her dad tenderly took a soft cloth and gently wiped her mouth and Từ từ hands. thôi nhé. Có ai không biết một con đâu mà uống nhiều chứ đấy. Chậm thôi ha. Đúng rồi. Ngon nhỉ. Đầy cái bụng chưa? Đầy cái bụng chưa? Giỏi lắm. Hết chưa? Hết chưa nào? Hết chưa nào? Hết chưa? Hết chưa? The dinner not only filled Lily's small tummy, but also filled the entire house with warm affection. Hết chưa? Hết chưa? Bỏ thùng rác đi con, bỏ thùng rác đi. Đây à, thùng rác đây con. Giỏi lắm. Đây bà lau đây nè. Lau cái ly nhé. Này, lau miệng nè. Đúng rồi này. Under the golden light, the image of the dad and daughter snuggled together brought a beautiful long day to a close, promising more exciting adventures for tomorrow. Rồi, con cầm này, bỏ rác luôn đi. Đấy, ở đây bà nói nè. Chào nè, đi chào mọi người nè. Rồi, giỏi lắm. One beautiful morning, mischievous sunbeams crept through the crack in the door, gently waking Lily.
As was her adorable habit, she didn't rush to throw off her blanket and run out to play. Instead, Lily carefully used her tiny hands to smooth the blanket and arrange her pillow neatly, just like a proper little lady of the house. Once everything was in order, she slid off the bed to start her new day. Her tummy rumbled, so Lily scampered to the refrigerator, opened the door all by herself, grabbed her favorite carton of milk, stuck in a straw, and took a long, satisfying gulp. After she finished, Lily tossed the empty carton into the trash can, just as her dad had taught her. Sitting on her beanbag chair with a full belly, Lily started to feel bored. Dad had left early, leaving her all alone. Gazing out at the quiet yard, she sprawled out listlessly. Waiting for Dad to come back is taking so long. I need to do something fun. An idea sparked in her clever little head. The bored look in her eyes was quickly replaced by a mischievous twinkle. Lily decided she would do something special to surprise her dad when he returned, and the kitchen was the perfect stage for her grand plan. She trotted inside with the determination of a real chef, heading straight for the pantry. With more force than she intended, the cabinet door flew open, and a sudden snowstorm erupted. A large bag of flour, perched precariously, toppled over, engulfing the little monkey in a cloud of white. Lily's entire body, from the top of her head to the tip of her tail, was coated in a fine white powder, turning her into a tiny ghost. In an instant, the kitchen floor transformed into a white battlefield. After a moment of shock, the culprit Lily realized the mess she had made. With a surprising sense of responsibility, she immediately began the cleanup operation. Grabbing a sponge nearly as big as her face, Lily started wiping and scrubbing. But, alas, this only mixed the flour with water, turning the floor into an even stickier, gooier mess. She looked both pitiful and hilarious, an unwilling janitor struggling with an impossible task. Just then, the familiar sound of the gate was heard. Dad's home! Lily startled and quickly looked for a place to hide. Ly ơi, Ly. Ly, đâu rồi? Ủa, đâu rồi? Ly ơi, Ly, bố về nè. Ly ơi, Ly, đâu rồi? Trời, cái gì này? Cái gì bộ tùm lum này? Ly ơi, Ly. But her dad quickly spotted the trembling, fluffy white ball in the sink. Ra xem nào. Đây, em xem nào. Ui trời ơi, sao mặt mũi bẩn thế này, hả? Toàn bột này. Seeing his daughter's messy state and the disastrous kitchen, he wasn't angry at all. Instead, a warm smile spread across his face. Làm bánh gọi ba nhé. Nè, làm bánh cho Ly nhé. Ui, thật là đổ nhé. Quên mất nhỉ. Ra đây bà làm bánh nhá. Đây ngồi bà làm bánh nhá. Đây, ngồi đây ha. Ngồi xem nào. Tiếp quần áo rồi. He gently lifted Lily and with a wet wipe, carefully cleaned the flour from her face and tiny hands. Cái này dơ quá cái mặt nữa này. Mặt thấy ghê, thấy không? Này muốn thợ bánh nè ha. Đúng không? Muốn thợ bánh không?
Instead of dạ, buồn scolding quá. her, Dad decided to turn the disaster into a fun memory. How about we make some steamed buns buồn together? quá. He suggested. Lily's eyes lit up. And so, after being cleaned up, Rồi, xong bà làm bánh cho Ly nhá. Bà chỉ đi làm bánh nhá. Ly muốn làm bánh đúng không? Này làm bánh gì? Bánh hấp nhá. Được không? Làm bánh hấp nhá. Con cầm đấy. Con lau đi. the crime scene was transformed into a mini Đi làm bakery. bánh nhá. Thấy chưa? Đây, xúc nè. Đúng rồi. Đấy. Lily proved to be a very enthusiastic assistant chef. When Dad poured ingredients into the bowl, she cupped her little hands and mimicked the mixing motion. Đây, nước đây. Nào, đảo nào. Đúng rồi. Con xúc đi. Đúng rồi, xúc đi con. Đúng rồi. Hay quá. Rồi, xúc này. Hay quá ha. Giỏi quá ha. Rồi mình đổ ra đây nhá. Đây đi. Đây này con này. When it came to kneading, she used all her might to press and punch the dough, which was bigger than Đây her. này. Đúng rồi. Đây. Đấy đi, con đấy đi. Đúng rồi. Đau đi, đau đi. Đúng rồi. Con muốn thử không? Nè. Đây của con đây. Đó, con đấy. Trả đi. Dad showed Lily how to shape the little buns. Ồ, đi giỏi quá ha. Đúng rồi, đấy đi. Nhà đi con. Hai tay luôn. Đúng rồi. Đẩy quay nè, đúng rồi. Đẩy nào đi, giỏi quá. Đây này, đây này. Đẩy đi con. Đẩy đi. Đúng rồi. Giỏi quá. Đẩy đi con, đúng rồi. Giỏi lắm, đúng rồi. Đẩy đi con. Giỏi quá. Đẩy đi con. Đúng rồi, giỏi quá. Đúng rồi Linh, đấy con, đúng rồi, giỏi quá. Quay xem nào, xem một này. Giỏi quá nhỉ. Xem thử nào. Nè, được không? Nè, thử đi. Giỏi quá. Có bị dính không? Có dính bảo nha. Được không? Cái này này. Đẹp quá ha, giống nhau nha. Nè. Đi nè. Cái nhỏ này, cái này lớn này ha. Mình làm nha. Although Lily's first creations were a bit misshapen, some long, some flat, Dad praised and cherished everyone. Đây là một cái bánh mì nha. Chúng ta hấp bánh mì nha. Đi nha. Finally, all the buns, both the beautiful and the unique ones, were arranged neatly in the steamer. Đúng rồi, kia nữa. Đúng rồi. Vào đây con. Giỏi quá. Được không? Này, bê đi, bê đi. Đây, bây giờ đi làm thử nha, bê này. Đúng rồi, bỏ đây này. Đúng rồi, để vung lại này. In that moment, the kitchen was no longer a place of chaos, but filled with the laughter and warm love of a dad and his daughter. Đúng rồi, xong rồi. Bây giờ mình chờ đợi nhé. Nè, bế này, bế chờ đợi này. Bế đi nào. Chờ
Dạ ha, mình sẽ xem TV tí mình xem ăn gạo nữa ha. Ăn gạo này nhá Ly nhé, được không? Quay đi héo, héo này. Ở đây ha, ở đây chờ xíu ha, được không? Nha. Đây này, đây này. Mình ra ngoài chơi nhé. In the peaceful atmosphere, the fragrant smell of dough and pandan leaves from the steamer began to fill the air, making Lily's tummy rumble with anticipation once more. Ồ, được rồi. Xem thử bánh nha. Ngay ngồi đây con. Đây. Cầm lấy cái này. Cầm này. Đây, cầm vào đấy nhé. Đây, cầm đây. Đây, cầm đi. Đây, cầm đi nha. Nóng hết, nóng hết. Ngon quá, ngon quá. Đây, đây. Có yên con, đúng rồi. Cho nó nguội anh chứ, nóng lắm. When the hot, fragrant steamed buns were ready, Lily was the first to taste one. Rồi. Ha, ngon quá ha. Cảm ơn Ly. Oh, ngon quá ha. The sweetness of the bun, mixed with her dad's love, made her feel like the happiest little monkey in the Cắn world. ăn như vậy đúng rồi. Cắn ăn nè. Đúng rồi. Cắn đi. Đó. Cắn như vậy đó, đúng rồi. Chính xác. Đúng rồi đấy. Ăn chậm rãi đúng không? Ăn nhanh người ta bụng nha. Đúng rồi con, cắn nha ăn ha. Giỏi lắm. Đấy, ăn vậy đúng rồi. Đúng rồi. Đó, ăn ngoan rồi đấy. Ăn chưa? Ăn ngon chưa? Ngon ha. Trời ơi. Cho cái này, cho ba cái này. Đây, ăn cái nha. Ngon ha. Ăn đó hả? Để bắt cái đi nhé. Đi ngồi đây ngoan nhé, ngồi đây này, đi chơi này. Để bắt đi nhé. Ngồi ngoan ngồi ghế đi con. Her joy didn't last long, however, as Lily noticed her dad getting dressed to go out again. Có gì đi ăn nhỉ? Hay ly uống sữa nhé, được không? Anh uống sữa nhé. Sensing something was not right, she immediately clung to his leg. Xem này, xem chân này. Ui giời. Đấy, chân sạch chưa này? Đây này. With all the cuteness she could muster, Lily looked up with her big, shimmering eyes and tugged at his hand as if to say, "Daddy, please take me with you." Nay đây nhà ba đi làm nhé, được chưa? Nhà trong nhà cho ba nhé. But no matter how much charm she used, her dad gently patted her head and said no. Lấy sữa đi con. Đúng rồi. Dad left, leaving Lily feeling downcast and lonely. But that sadness was quickly replaced by a fiery determination. If Dad won't take me, I'll go by myself, she thought.
Instantly, a daring plan was formed. Lily ran to a corner of the house and pulled out her supercar. With the resolve of a professional spy, she quietly pushed her little car out the gate, carefully hiding behind the bushes to begin her secret mission of tailing her dad. The road was wide and unfamiliar, and at times Lily nearly lost sight of her dad. Her small heart pounded with a mix of excitement and anxiety. While busy searching for the familiar figure, she accidentally wandered into a vast green cornfield. Awed by this forest of straight stalks, Lily temporarily forgot her main mission. Her eyes lit up when she spotted a young, big, and plump ear of corn dangling right in front of her. A wonderful discovery! Without hesitation, she used all her strength, pulling and twisting, to break off her first ear of corn and proudly place it in her pushcart. Feeling that one was not enough, Farmer Lily began her harvest. She ran along the rows of corn, inspecting and selecting the ears she deemed the tastiest. Her tiny body had to struggle, sometimes using both her hands and feet just to break one off. One by one, the ears of corn were loaded onto her cart. Before long, the small cart was filled to the brim. She was covered in sweat, but looking at her bounty, Lily felt incredibly satisfied. Forgetting all about her search for her dad, the little adventure had turned into an unexpected and delightful harvesting trip. Proud of her spoils, Lily huffed and puffed as she pulled the cart back. And then, a familiar figure appeared ahead. It was Dad! He had found her. Ủa, Lily? He was surprised, then burst out laughing when he saw his little girl with her cart full of corn. Đi đâu ra đây? Hả? Ba kêu Lily ở nhà mà đi đâu ra đây hả con? Con làm gì kìa? Cái gì kìa? Cái gì kìa? Đâu đây nè. Đâu cái gì đây? Ồ. À, con hai bắp hả? Ồ. Để bác xem nè. Ồ, hai bắp hả? Ồ, bắp ngon này ha. Bắp này nướng ngon này nha. Luộc ngon mà nướng ngon nha Ly. Ngon hả Ly? He wasn't angry that she had followed him. His eyes were filled only with love and pride. Rồi bỏ xuống thôi. Rồi vào đây. Đây nha, mình xếp vào đây ha. Right there in the cornfield, Dad and daughter built a small fire together. Đi nha. Chứ lột nhiều quá nó cháy nha đi. Hả? Rồi. Nè, thấy không? Đó, rồi gọi đi nha. Đi kiếm thêm cho ba mấy cái củi đi. Đi con. Đây. Rồi. Kia đi kìa. Đấy con, đúng rồi, đây. Đây. Lấy con, lấy đi, con lấy đi. Kia kìa. Rồi, con lấy kia đi kìa. Rồi, mang qua đây. Bà tụt lá lên nha. Chào bà chị ha. Wow. Rồi, qua đây con, qua đây. The flickering flames illuminated their two happy faces. They roasted the corn that Lily herself had harvested.
nó kiếm đi chơi đi ha, được không? Đi xem rau đi ha. Nè rau cải nên nấu canh ăn nhá Ly ha. The delicious smell of grilled corn filled the air. Cái này được đi này. Đây luôn. Thơm quá ha. Đóng với con, đóng ha. Chờ tí. Ngon đâu đi. Ngon quá. Đây đi, này. Ngon quá ha. Ngon quá Ly. Ngon quá, ngon quá. Lily nibbled away eagerly. Her cheeks puffed out in the most adorable way. Ngon Ly. Ngon quá ha. Cắn đi con, cắn đấy. Này. That day, despite a bit of chaos and a thrilling adventure, was above all a day full of laughter and affection. For Lily and her dad, happiness wasn't something grand. It was found in the simple moments spent together, creating sweet memories just like these. Sao mà nướng thêm nha. Ngon quá ha. Wow. Ngon quá Ly.